Xin chào các bạn, hiện tại thì Travis đang có mặt tại sân bay Perth và Travis chuẩn bị đáp chuyến bay của Singapore Airlines với tàu bay Boeing 787-10 để về thành phố Hồ Chí Minh và các bạn cùng theo hành trình của Travis nhé. Thủ tục diễn ra nhanh chóng, Travis nhận 2 thẻ lên máy bay cho 2 chuyến bay của hành trình hôm nay từ Perth đi Singapore và từ Singapore về thành phố Hồ Chí Minh. Hành khách đi hạng thương gia của Singapore Airlines trên chặng này được xách theo 2 kiện hành lý xách tay, mỗi kiện 7 kg và 40 kg hành lý ký gửi. Sân bay Perth khá rộng, sạch sẽ và sáng sủa. Ở khu vực ga đi quốc tế có nhiều cửa hàng mua sắm trước khi qua cổng kiểm tra an ninh và thủ tục xuất cảnh. Bên trong khu vực cách ly cũng có vài cửa hàng miễn thuế, tuy là không nhiều. Còn bây giờ, Travis đi tìm phòng chờ của Singapore Airlines. Có điều thú vị là tại sân bay Perth, Singapore Airlines có phòng chờ riêng chứ không sử dụng chung phòng chờ với các hãng khác. Phòng chờ tuy hơi nhỏ nhưng ấm cúng, mức độ đa dạng các món ăn cũng vừa phải nhưng khá đầy đủ. Phòng vệ sinh sạch sẽ, được trang trí đẹp. Travis trông đợi hôm nay sẽ trải nghiệm phòng chờ Silver Crest Lounge của Singapore Airlines tại sân bay Changi là sân nhà của Singapore Airlines. Bây giờ thì đã đến giờ lên máy bay rồi. Sau khi trải nghiệm phòng chờ của Singapore Airlines tại sân bay Perth thì Travis bây giờ chuẩn bị ra cửa khởi hành số 50 để đáp chuyến bay với tàu bay Boeing 787-10 từ Perth đi Singapore. Hành khách đi hạng thương gia được ưu tiên lên máy bay như mọi lần. Boeing 787-10 của Singapore Airlines bao gồm 36 ghế hạng thương gia khu vực hay còn gọi là Regional Business Class, có thể ngã thành giường phẳng với cấu hình sắp ghế là 121. Ghế hạng thương gia khu vực có thể ngã thành giường phẳng là một ưu thế của Singapore Airlines khi đem lại sự thoải mái tối đa cho hành khách, ngay cả trên các chặng bay ngắn nhất. Các bạn ở Việt Nam cũng có thể trải nghiệm tàu bay này trên chuyến bay ngắn từ thành phố Hồ Chí Minh đi Singapore vào khung giờ buổi tối nhé. Tàu bay này cũng có 301 ghế hạng phổ thông, chia làm 2 khoang ở phần còn lại của máy bay, với cấu hình sắp ghế là 333. Sau khi thức uống chào mừng và khăn ướt được phục vụ thì máy bay cũng được đẩy lùi để chuẩn bị khởi hành. Màn hình giải trí trình chiếu đoạn phim hướng dẫn an toàn bay. Hãng còn chu đáo phát đoạn video hướng dẫn sử dụng thiết bị trong khoang hạng thương gia của Boeing 787-10. Máy bay cất cánh trong thời tiết mưa ở Perth sau nhiều ngày nắng đẹp. Chuyến bay hôm nay sẽ kéo dài khoảng 5 tiếng. Máy bay đã bay bằng, Travis tranh thủ đi khám phá máy bay một chút. Điều Travis thích ở buồng vệ sinh của máy bay này là có những thứ được thiết kế thông minh và tiện dụng, như ghế ngồi để cột giày như thế này. Đã đến giờ phục vụ bữa ăn, có 4 lựa chọn cho bữa ăn khuya bao gồm món bò Scotch filet, món bún gạo hay mì xào kiểu Singapore, bữa sáng kiểu Mỹ. Travis thì chọn cháo trắng với cá và trứng bắc thảo. Trong lúc đợi đồ ăn, Travis gọi trà hoa cúc. Bữa ăn khuya này hành khách có thể dùng ngay sau khi máy bay bay bằng hoặc ăn trước khi máy bay hạ cánh là 2 tiếng. Và đây là bữa ăn khuya của Travis với món cháo trắng với cá và trứng bắc thảo ăn kèm với quẩy. Trên khay ăn còn có trái cây.
Bây giờ đã đến giờ đi ngủ. Đối với những chuyến bay xuyên đêm như thế này, không gì tuyệt vời hơn là ngả lưng trên chiếc giường phẳng của Boeing 787-10. Sau 5 tiếng bay, máy bay hạ cánh xuống sân bay quốc tế Changi. Travis sẽ quá cảnh ở đây hơn 3 tiếng và sẽ có khá nhiều thời gian khám phá sân bay cũng như phòng chờ Silver Creek Lounge của Singapore Airlines tại đây. Trải nghiệm quá cảnh ở Changi cũng thật là thú vị. Nếu quá cảnh tại Changi khi bay với Singapore Airlines hay Silk Air, các bạn có thể đến quầy iShop Changi để nhận voucher trị giá 20 đô la Singapore một người để mua sắm tại tất cả các cửa hàng trong khu vực cách ly. Ngoài ra, khi bay một số chuyến bay cụ thể của Air New Zealand hay Scoot, hành khách cũng được nhận voucher này. Lưu ý là chỉ một số chứ không phải tất cả các chuyến bay của Air New Zealand và Scoot nhé. Các bạn có thể liên hệ quầy iShop Changi để hỏi thêm. Thời gian quá cảnh khá dài nên Travis vào phòng chờ của Singapore Airlines để nghỉ ngơi. Phòng chờ dành cho khách hạng nhất, hạng thương gia và khách có hạng thẻ cao của Singapore Airlines cũng như liên minh Star Alliance. Phòng chờ rất rộng rãi và đồ ăn cực kỳ phong phú. Có các món mì của địa phương được chế biến trực tiếp cho khách khi có nhu cầu. Đến giờ lên máy bay, Travis nhanh chóng đến cửa khởi hành để lên máy bay sớm, ổn định chỗ ngồi và nghỉ ngơi. Lại là một chuyến bay nữa với tàu bay quen thuộc của Singapore Airlines thường bay đến Tân Sơn Nhất là Airbus A330-300. Tàu bay này gồm 30 ghế hạng thương gia có thể ngả phẳng 172 độ với cấu hình sắp ghế là 222 và 255 ghế hạng phổ thông với sắp ghế 242. Với chuyến bay này, hành khách sẽ được phục vụ bữa ăn giữa buổi với 3 lựa chọn cho suất ăn nóng bao gồm mì xào kiểu Thái hay Pad Thai với tôm và sò điệp, bánh nướng với trứng cùng xúc xích gà. Travis thì lựa chọn món cơm xá xíu. Món này dùng kèm với tương ớt rất là ngon. Hành khách cũng được phục vụ các loại bánh mì, trái cây và bánh ngọt tráng miệng.
Sau hơn 1 tiếng rưỡi, máy bay hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất, kết thúc hành trình với Singapore Airlines từ Perth về thành phố Hồ Chí Minh qua cảnh ở Changi, Singapore. Các bạn đừng quên nhấn subscribe vào kênh Yêu Máy Bay nhé!